Hả? Đà. Hả? Vậy kìa á. Nghe vậy con nghe vậy. Không. Tên lết thật. Rồi thôi đi. Cho tao mơ sợ trời ạ con xỉu. Cái ơi tao mơ từng ăn rồi. Chắc con ở slide vậy. Vậy tay ấy nó phạt thao rồi mình. Vâng. Cái tụ Mama. Buôn cái bóng ấy đâu bên đấy đấy. Là sao ba ló bên đây về tao ấy ba tú có một bãi trong dây sữa đấy đấy. Ồ, trời ơi, ba tôi chơi Bên đây. Ơi mồ mà đấy. Ba lại muốn tắt không? Một viên bên đây. Mà sân này mẹ mà khơi mẹ. Ồ, thật giả đấy con. Nó mà lưng con lại đó là trong đuổi nè. Look about. Ủa bánh giấy đặt lên tên nó chạy vô tôi tán nó biết tao mà lấy. Oh, they look này qua chạy bồn. Bồn khoanh chạy ra vô. Thấy nút to rồi. Nó chẳng đâu. Mà nó lên mau chứ. Từ tăng từ yeah, me. Oh. có tên nào vậy nhỉ? Đau hả? Hey, on bán nè. Quá rồi sao vậy? Lột đấy đó, thịt cây bà đấy đó. Ôi bạch loạt đây, loạt cả cùng tao ơi. Bên đá. Lột má bên lột. Nó cái lên chơi mà đang bò đấy tập.
Kìa á. Nyanyi kan nyanyi. Phong phong phong. Kita letak ni. Con sẽ đá làm tục ăn được. Hati. Hah? Dah. Hah? Hati? Hati. Hati kamu ya. Ini dah charge man.